Mỗi buổi sáng, có một người đàn ông ngồi ở công viên gần nhà tôi. Ông ấy luôn mặc áo đen và đội mũ đen. Ông ấy không nói chuyện với ai. Ông ấy chỉ nhìn mọi người đi qua. Tôi thấy ông ấy rất lạ. Ngày nào ông ấy cũng đến đó. Thứ hai, thứ ba, thứ tư. Lúc nào tôi đi làm, ông ấy cũng đã ngồi đó rồi. Tôi bắt đầu lo lắng. Ông ấy đang làm gì vậy? Ông ấy đang chờ ai? Tôi quyết định hỏi ông ấy. Một buổi sáng, tôi dừng lại. Tôi đi đến chỗ ông ấy ngồi. Tim tôi đập rất nhanh. Tôi hỏi, xin lỗi, ông ơi, mỗi ngày ông ngồi đây để làm gì ạ? Ông ấy ngẩng đầu lên. Ông ấy nhìn tôi. Ông ấy im lặng một lúc, rồi ông ấy mỉm cười. Ông ấy nói, tôi ngồi đây để nhìn cô. Tôi rất sốc. Tôi hỏi, nhìn tôi á? Tại sao? Ông ấy trả lời, vì mỗi ngày cô đi qua đây, cô luôn luôn nhìn điện thoại. Cô không bao giờ nhìn xung quanh. Tôi lo cho cô. Sự thật là ông ấy là một bác sĩ về hưu. Ông ấy thường ngồi ở công viên để nghỉ ngơi. Ông ấy thấy nhiều người trẻ chỉ nhìn điện thoại và lo lắng cho họ. Tôi cảm thấy rất xấu hổ. Từ hôm đó, mỗi buổi sáng, tôi dừng lại, uống cà phê với ông ấy và nói chuyện. Chúng tôi đã trở thành bạn tốt. Thank you for listening to this interesting story Vietnamese. To have more access to more slow Vietnamese stories, let's download the app First Speak. You also can improve your pronunciation and your listening skills on the app. See you there! Tạm biệt!